Vang mãi khúc ca công đoàn là chủ đề của Hội diễn nghệ thuật công nhân viên chức lao động năm 2024 do Liên đoàn Lao động thành phố Sông Công tổ chức. Liên hoan đã thu hút 12 đoàn tham gia dự thi với gần 50 tiết mục văn nghệ và 400 diễn viên không chuyên ở 50 công đoàn cơ sở tham gia. Các tiết mục đều hướng về ca ngợi Đảng, ca ngợi Bác Hồ kính yêu, ca ngợi quê hương đất nước, tình yêu cuộc sống, phản ánh những thành tựu đổi mới của đất nước, của thành phố Sông Công. Ca ngợi tổ chức công đoàn và hình ảnh người công nhân trong quá trình bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước. Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải cho các tiết mục tham gia liên hoan.